Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách nấu canh măng hầm giò heo, món ăn khoái khẩu của gia đình mình. Canh măng nấu cùng giò là một sự kết hợp hoàn hảo, nước trong, ngọt và thanh mát. Ăn trong ngày hè hay ngày mưa là tuyệt luôn. Tuy là canh nhưng có thể thay thế cho món mặn trong bữa ăn gia đình. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Để hầm với măng thì giò heo là hợp và ngon nhất nha các bạn. Các bạn nên chọn giò heo trước, thịt sẽ nhiều và dẻ chắc hơn. Mình có 1 kg giò heo đã được cắt sẵn ra từng khoanh như thế này. Để sơ chế giò heo thì các bạn cạo kỹ cái phần da, ngâm với muối và giấm pha loãng trong khoảng 30 phút. Sau đó rửa lại cho thật là sạch ha. Trước khi hầm giò heo thì mình sẽ trụng giò nha các bạn. Cho nước nóng vào nồi nè. Cho vào nửa muỗng canh muối. Thả giò vào trụng nè. Khi nước sôi mạnh khoảng 3 phút, đóng bọt lại như thế này đó, thì mình vớt ra và sau đó mình đem đi rửa lại một lần nữa cho sạch ha. Bây giờ mình sẽ cho nước vào nồi để hầm giò heo. Với lượng 1 kg giò heo, mình cho 2,5 lít nước nha các bạn. Cho vào 80g hành tím hoặc là 1 củ hành tây nhỏ cũng được, cho nước dùng mình được thơm hơn ha các bạn. Cho thêm vào nửa muỗng canh muối và 30g đường phèn. Mình cho muối và đường vào lúc này để hầm cho nước lèo được ngọt hơn và khi ăn thịt giò cũng đậm đà hơn nữa đó các bạn. Lúc này mình mở lửa lớn cho nước sôi mạnh. Ở 15 phút đầu tiên này đó, các bạn nhớ hớt bọt thật là sạch. Bạn nào có nồi áp suất điện thì mình cho vào hầm trong khoảng 7 phút cho đỡ mất thời gian ha. Sau đó hạ lửa nhỏ vừa, trên mặt nước nó sôi nhẹ như vậy là được nè. Mình không đậy nắp và mình hầm cho đến khi nào phần giò heo mềm nha các bạn. Trong thời gian hầm, các bạn nhớ thăm chừng và hớt bọt nếu có để nước dùng được trong nha. Trong khi chờ hầm giò mềm á, mình sẽ sơ chế các nguyên liệu này nha. Hành tím và tỏi thì mình dùng mỗi thứ khoảng 10g. Băm nhỏ ra để chút mình xào măng. Hành lá thì mình dùng 4 tép nhỏ, cắt khúc ra để nêm vào canh ha. Thêm vài trái ớt để trang trí cho tô canh măng. Tiếp theo là một nguyên liệu không thể thiếu, đó là măng. Mình mua măng đã được luộc sẵn như vậy. Sau khi mua về các bạn nhớ rửa lại với muối pha loãng rồi mới nấu nha. Nếu có măng tươi các bạn luộc trước khi hầm ha. Mình cắt măng theo chiều dọc như thế này. Cắt dày một chút để ăn được giòn nha các bạn. Kế tiếp mình sẽ xào sơ phần măng này để măng được thơm nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Cho hết hành tỏi băm vào phi lên. Khi hành tỏi thơm và săn lại thì mình cho măng vào xào. Mình xào nhanh tay với lửa vừa. Nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm. Trộn đều cho tan gia vị rồi mình tắt bếp nha. Quay lại nồi hầm giò heo. Mình đã hầm được 1 giờ 45 phút. Các bạn nhớ vớt cái xác hành tím mình bỏ ra ha. Nếu để nó nhũng trong nước thì canh sẽ không được ngon nha. Giò heo mềm như vậy là được rồi nè các bạn. Và tiếp tục thì mình châm nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi nấu.
Sau đó cho măng vào, hầm thêm 15 phút nữa cho măng thấm nước ngọt của giò heo. Đồng thời nước hầm có mùi thơm của măng nữa ha. Mình nêm lại nồi hầm cho vừa ăn nè. Nêm vào 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh bột nêm, 2 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Trộn đều cho tan gia vị và mình thử lại. Các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Xong rồi mình tắt bếp và cho hành cắt khúc và tiêu nữa cho thơm nè. Mình múc canh ra tô, thơm quá luôn. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Canh măng phải dọn kèm 1 chén nước mắm mặn và thêm vài lát ớt nữa nha. Thịt giò ít mỡ, không gây ngấy, có gân ăn giòn giòn rất là hấp dẫn. Khi được hầm chung với măng, thịt giò thơm mùi măng nữa, rất là hợp luôn các bạn. Khi ăn thì các bạn có thể chấm thêm nước mắm trong với một chút ớt cay cay, rất là bắt cơm. Măng thì giòn giòn, thấm chất ngọt từ nước hầm giò, ăn không hề bị ngán nha. Nước canh trong, thanh và thơm mát của măng, vị ngọt đậm đà từ xương giò và thịt giò nữa, rất là ngon luôn. Phải nói giò heo hầm măng là một sự kết hợp hài hòa, dễ nấu và dễ ăn, lúc nào cũng hấp dẫn và ngon miệng hết đó các bạn. Bữa cơm mà có được tô canh măng như thế này, ăn quên thôi luôn các bạn ơi. Chúc các bạn có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like, bấm nút đăng ký để xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại ở video kỳ sau nha.